thịnh. Vì Đức Pháp hội chấp nhất thiết chúng sanh, xin chuyên diệu Pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh tự ly khổ đạc lạc, thập chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Saranto Suche Doye Alahadi Sanyao Samputo Sie. Nam mô Tát Đắc Tha Tô Đà Đa Ya A La Ha Đế Tam Miệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, deep, profound, subtle, wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu sheng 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 wei miao fa, bái chế văn chế nan zao yu, wo jin jian wen de shou shi, yan jie ru lai chen shi yi. Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good no advisors, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Thiện Hóa, quý sư cô và quý vị thiền tri thức A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, chư Phật Sang人,各位比丘尼，各位善知识，阿弥陀佛。Slide 164 of the Amitabha Sutra lecture, tóm 164. We, in the midst of talking about the venerable great arhats who were constant companions of the Buddha when he was preaching Dharma. Đừng nói về các vị đại A-la-hán là trước là tùy chúng của Phật, không bao giờ rời Phật một nửa bước nữa. Khi Ngài đang hoằng pháp, Ngài A-la-hán cuối cùng, it seems to be the last arhat, isn't it? Aniruddha, the last one. Vị này là vị A-la-hán cuối cùng được nêu ra trong kinh A Di Đà Phật, Phật thuyết A Di Đà. Aniruddha, ở nậu lỗ tổ, ở nậu lao đoàn. Sanskrit for not poor, là vô bần, là không có bần cùng. Also means not extinguished, or also means according to wishes. Cũng có nghĩa là không có diệt, cũng nghĩa là như ý. He's the Buddha's cousin. He's one of the original 5 companions of the Buddha when the Buddha first left the royal palace. Ngài là đường đệ của Đức Phật. Trước khi mà Phật rời cung điện bỏ ra để mà đi tu, thì Ngài là một trong 5 vị mà theo Phật làm hầu hạ cho Phật. Long ago, under the time of Pusha Buddha, hồi trước của Đức Phật, là trước xa lâu rồi, he was a very poor farmer, and he was this story is very famous in Buddhism because it illustrates one of very important dharmas in Buddhism. Đây là cái câu chuyện này mà rất quan trọng bên trong Phật giáo, nổi tiếng lắm, tại vì
tượng trưng cho cái pháp mà bên Đại Thừa. Hồi trước á, là một cái vị nông phu rất là nghèo khó, who was very very poor farmer, and he was farming and about to eat lunch. Hồi đó đang cày ruộng, rồi đang tới giờ trưa rồi. There was in the area a practical Buddha who was practicing and was fasting for this fasting Dharma. Ở đó có một cái vị Bích Chi Phật đang trong vùng đó đang tu cái pháp tuyệt thực. Okay. The fasting Dharma is very interesting. One of the interesting dharmas in Mahayana, you ask me. Trong Phật pháp có cái pháp tuyệt thực rất là hay. In essence, you can do without food for a long, long time. That's what the externalists have accomplished. They can practice. Thực ra con người mình thực ra mình không cần ăn đâu. Mình không cần ăn đâu. The various ways where you can do without food. For example, you can absorb the nutrients from the air itself. Mình có thể không cần ăn, chẳng hạn như là mình có thể hấp thụ cái dinh dưỡng từ trong cái không khí ra. Jackson says, wow, I like to do that. Then I don't have to worry about controlling my weight. And I'm not saying you're fat or anything. I'm just saying that seems to be a common preoccupation for children, for example. And nowadays, like that boy there, won't be long before he becomes as fat and obese like the rest of the boys nowadays. Thời buổi này con nít nó hơi mập một tí, thành ra nó cái chuyện or you can some of the arhats, very famous. I talked about this earlier. There's a famous person that Master Shima knew about, a person who practices Qigong in Taiwan. He had a disciple who can abstain from food for several years. I think it's a very well-known case. Many people know about them. Bên Đài Loan, hồi đó Ngài Tiên Hóa còn sống, thì có biết một cái người, kể chuyện một cái người mà tu khí công bên Đài Loan, là ông có một người đệ tử của ông là đã 8 năm rồi, từ trước 8 năm rồi mà chưa không ăn uống gì đó. Okay. Or our friend here sent me an article about some kind of Hindu guy who claims he hasn't eaten for several years as well, right? 60 years, is that right? He's still alive and kicking. He didn't have to eat. Yeah. So this is what the externalists do. They practice these dharmas, and there's a way to do that. They're wonderful, but if you abstain from eating, you miss out on the point. Okay. What is the dharma behind it? The dharma of abstaining from fruit, the dharma of fasting is meant to point out one thing, one very heavy attachment of all of us. Okay? And if you abstain from eating, then you miss out on that. So that's why in Mahayana we don't stress not abstaining, don't stress abstaining from fruit, because that's not optimal in terms of cultivation. For example, the patriarchs, they all eat. This is eat less. Okay. So personally, I cannot abstain from food. I'd die. Okay. Normally people would die if they don't eat. But I happen to believe that the fasting dharma is much more interesting in that the hunger and the weakness is so wonderful. It points out, so you can learn so much from it, that not having to face the hunger or the lack of strength
you miss out on those important lessons. Okay. Anyway, tôi nghĩ rằng mấy cái pháp nó hay như đều nó thường bên Đại thừa nó không có chú trọng lắm, tại vì cái pháp tuyệt thực á, nó làm mình mệt, với làm mình đói. Thành nhìn cái mệt, nhìn cái đói mình mới phát huệ, nó dễ phát huệ hơn. Mình thấy được cái pháp. When you're forced to face the hunger, you're forced to face the lack of energy, that's when you have the chance to understand. Okay? Understand what? Whatever you're supposed to understand about you. So what you understand is probably different from Ước understand, because he's a different level. That's a good question, by the way. Each person who goes through the fasting process understands differently. Ước says, let me try that. That sounds good to me. It doesn't sound good to me. Doesn't? Perhaps I did it, but I was forced to do it. Yeah, it's different. That's different. This is when you do it, when you're forced to do it, that's different. When you choose to do it, then it's entirely different. Well, they try to force me to eat, and I refuse to eat. Hỏi là tại hiểu cái gì? Tôi nói mỗi người tùy cái trình độ sẽ hiểu khác nhau. Hay vậy đó. So for example, this Pratyeka Buddha, think about it. I can tell you that this Pratyeka Buddha does not have to eat for a long, long time. Khi mà quý vị đạt tới được cái bích chi Phật rồi, thì tôi có thể nói cam đoan quý vị rằng là quý vị không cần ăn đâu. Rất lâu không cần ăn đâu. Okay? So this guy here was practicing fasting, so he would eat every seven days. Okay? Thành cái ngày này, thay vì ngài ăn mỗi ngày, 7 ngày ngài ăn một lần. See, the interesting thing about this is that if you stop taking food for a long, long time, your body adjusts to it. So when you stop from eating food for 7 days and you eat food and you stop from 7 days again, that is a different Dharma itself. Because it's very, very, very interesting. So this guy, this Pratyeka Buddha, was fasting for 7 days, and then he would go down from the mountain and collected some food offerings. Thì cái ông này, ông tu tuyệt thực, ông nhìn ăn 7 ngày, xong đi xuống núi, xong ông khất thực, ông lấy nước, ông ăn. So what happened according to the Buddhist tradition, because this happened to be a monk, he would go in front of 7 houses in a row. Okay, you stop in front of the houses, you stand there with your bowls in your arms like this, you say nothing. You wait for a while, no one comes, you move on to the next house. You don't ring the bell, or you don't draw attention to yourself. Okay. Cái pháp tuyệt thực là pháp khất thực là mình tới 7 cái nhà liên tiếp, mình tới đứng trước nhà, mình cầm cái bình bát vậy, im lặng, không nói gì hết, không có bấm chuông, không có thẳng hẳn, không có làm gì hết. Rồi không ai tới thì mình lặng đi tới nhà bên cạnh. Okay. That's what you do. After 7 houses, if you have no food, then you come back empty and handed, and you don't eat that day. Nếu như 7 ngày đó mà đi mà không ai cúng, thì mình trở về, xong ngày đó mình nhìn ăn. Okay. That's the Dharma of the alms bowl. Okay. Now, not only it happened during that time, there was a drought, and therefore people was starving, so they could not offer him, this Pratyeka Buddha monk, any food. Hồi đó có hạn hán, thành ra không có đủ đồ ăn, thành ra người ta ai cũng đói hết. Thành khi cái ngày Bích Chi Phật này mà tới cúng, tới khất thực, thì không ai cúng ông cái gì hết. So he was coming back empty-handed, facing another 7 weeks of hunger. Not happy about it, I tell you.
Thì hồi đó ông này sau tới trước 7 nhà rồi không ai cúng cho ông hết á, thì ông mới trở về lại. Thì nhìn cái hoàn cảnh là phải nhịn ăn thêm 6 ngày nữa. Okay. Also interesting thing that people don't mention is that it's amazing you have a Pratyeka Buddha in the neighborhood, and yet you have a drought in your neighborhood. Yeah. That's so interesting to me. Chuyện khác mà người ta thường ta lướt qua chuyện này là thường một người Bích Chi Phật trong cái vùng đó thì thường cái vùng đó rất là thịnh, không cách nào mà có cái hào hòa được. Okay. Because usually that's not supposed to happen. So this Pratyeka Buddha here is a very, very different individual as well. Very, very austere. Anyway, so he on the way back he came across Aniruddha, who happened to be that poor farmer. Thì ông đi về, ông đi ngang gặp cái ông A Nầu Lâu Đà đang nông phu đó. Okay. And Aniruddha had limited lunch he brought with him. Okay. Very coarse rice lunch. Ông A Nầu Lỗ Đà hồi đó mặc dầu nghèo như đều đã đem bới theo một vài nắm cơm rất là thô, cơm rất là dở. So he looked at the Pratyeka Buddha, realized that the bowl is empty, and says, they all know about this Pratyeka Buddha. So they said, you couldn't find any food today either. Huh? So would you like to have mine? I'd like to offer you my food. Thì ông A Nầu Lỗ Đà thấy cái bình bát của cái ông Bích Chi Phật này trống không, thì ông mới nói, ngài cũng không kiếm được ngày nữa, không được người ta cúng dường hả? Vậy thôi cho phép tôi cúng dường cho ngài cái bữa cơm của tôi. So Pratyeka Buddha agreed, accepted the offering. Upon Aniruddha's insistence, thì cái người Bích Chi Phật này mới từ chối. Thì sau ông A Nầu Lỗ Đà mới năn nỉ thì người kia mới nhận rồi. After he accepted, he ascended into space and manifested his true self as a Pratyeka Buddha and exhibited spiritual penetration. What these arhats like to do is they emit light, emit fire from the upper part of the body and water from the lower part of the body, and flip it around, upper part of the body, and emitted fire from the lower part of the body. They don't turn on air conditioners without plugging it in, Janice, by the way. So don't learn that bad habit, okay? She's in samadhi already. It's amazing, this girl. She even listened to my lecture anymore. Never mind. See, you're not supposed to show different things except for these fire and water thing, and the Buddha only described a limited number of spiritual penetration you can use to show off, but not do anything extraordinary to scare people. Anyway, and then he disappeared. Okay, and from then on, Aniruddha was continued to farm, and a rabbit appeared from nowhere, climbed on top of his back, and would not let go. So Aniruddha was very worried. He went home, trying to shake it off, wouldn't go away. So he went home and asked his wife to try to help him to get rid of it. And the wife looked there and said, "The rabbit is dead already." So they pull it out, and it turns out the rabbit became gold, and they break one leg and sold it, and the leg grew back again. So they have an incredible source of wealth for the family. He sold for 91 great kalpas. Aniruddha was never poor from the simple act of offering of food to Pratyeka Buddha. Thì cái ngài Bích Chi Phật mới nhận xong rồi mới hiền đến công trung, mới biểu diễn thần thông của ngài, rồi xong biến mất. Rồi
Rồi ai nào lỗ đà mới tiếp tục cày ruộng, thì bỗng nhiên có con thỏ nó leo lên lưng ổng, mà ông đuổi nó hoài nó không đi. Ông lật đật chạy về nhà hỏi vợ, nhờ vợ giúp đuổi, kéo con thỏ ra khỏi cái lưng mình, mới khám phá là con thỏ nó chết rồi, nó cứng, nó thành vàng rồi. Bẻ một cái chân ra bán cái vàng đó, thì cái chân nó mọc lại. Thành ra ông này suốt đời ông giàu dễ sợ. Mà thiệt ra 91 đại kiếp là ông giàu, không bao giờ nghèo hết đó. Okay, so this is why in Mahayana there is this tradition of offering food to the sangha. Thành bên cái đại thừa, pháp đại thừa có cái pháp là cúng đồ ăn cho tăng chúng. In particular, the Chinese took it a step further. Thì bên người Trung Hoa tôi có cái pháp đặc biệt lắm. If you arrange for a great vegetarian feast and you arrange to invite 1,000 people, you for sure will get at least one arhat to attend. This is the Chinese common wisdom. Bên người Tàu, người ta có cái hiểu thông thường đó. Ta nói là nếu như cái vị thiết trai tăng cho 1.000 vị người xuất gia, thì trong đó chắc chắn sẽ có một người A-la-hán sẽ tới dự. Is that the common Chinese wisdom or not? Is it the case? Yes or no? Not Hong Kong anymore. Is that the case in Chinese or not? Does Ru Ching know about that Dharma? Mấy rồi. So that's why when you go to the CCTB, they still have the Dharma. You can offer the vegetarian feast at the CCTB, and I think it was used to be $10,000. Now it's probably a lot more. I highly recommend it if you want to offer food. By all means, go to CCTV on these vegetarian feasts. Have them organized during these at the CCTV. You for sure will be making offerings to sages. Anyway, so that's the story of Aniruddha. Cúng dường trai tăng như vậy tới chùa Bằng Phật cúng là rất là tốt. Also in the past he was a hunter. Hồi trước cũng là một cái người thợ săn. And he wanted to steal some jewels. Rồi tính muốn ăn cắp một cái của bảo, mấy cái vật bảo. So he used his arrow to light the lamp. Rồi dùng cái bắn cái mũi tên để mà làm đỏ đèn này, bỏ đỏ nến này. And look at the Buddha's hallmarks. He brought forth the mind, the mind of goodness. Thấy được cái tướng hảo của Phật thì mới phát cái tâm thiện. And therefore he abandoned his bow and arrow, and he vowed not to harm lives. Rồi mới phát cái tâm, mới bỏ cung tên và phát cái nguyện là không bao giờ hại những chúng sanh khác. Look at that, think about it. You look at the Buddha's countenance and you bring forth the mind of compassion, the mind of kindness towards living beings. Nhìn tới cái dung nhan của Phật mà phát cái tâm như vậy. Okay. And due to this goodness power, now he can lead the home life. Nhờ cái thiện nhân đó bây giờ mới xuất gia được. And now under Shakyamuni Buddha, even though he's a left-home person, but he's very fond of sleeping. Mặc dầu xuất gia với Phật, đệ tử của Phật rồi, nhưng đều rất thích ngủ. And that is a habit energy that obstructs the
entering chan samadhi. Thích ngủ thì nó sẽ cản trở cái nhập định của mình. I think a lot of people who cultivate chan have that problem. Rất nhiều người tu thiền có bị cái chướng ngại đó. Why? Some people are smiling, some are giggling. Okay. So the Buddha knew about that. Every time the Buddha spoke Dharma, he would sit there, listen. Instead of listening, he would doze off. Phật mệnh thuyết pháp thì ông ngồi dưới, ông thay vì nghe, ông ngồi ngủ gật. Okay. So the Buddha scolded him. He says, "How could you sleep? If you keep on sleeping like that, you will never hear the Buddha's name." Phật mới giận, Phật mới mắng ông một trận. Nói là tham ngủ như vậy thì cả ngàn năm nữa sẽ không bao giờ nghe được cái tên của Phật. So Aniruddha was embarrassed and felt ashamed, and he practiced vigorously for 7 days a night without closing, without resting. Ông mới hổ thẹn, mới phát tâm tu liên tiếp 7 ngày 7 đêm, không có nghỉ, không có ngủ. Thành ra như vậy bị đuôi. So he became blind and he could not see. The Buddha was compassionate. He taught him a special dharma called Vajra Illumination Bright Samadhi. Rồi bị mù, thành Phật mới thương hại. Phật mới dạy cho cái pháp môn tên là Kim Cang chiếu minh muội. Because that particular dharma, he entered samadhi and opened his heavenly eye and became foremost among the Buddha's disciples in heavenly eye. Nhờ vậy mà mở ra thiên nhãn. Về trong đệ tử của Ngài của Thích Ca thì ông này là đệ nhất về thiên nhãn. He can see the entire 3,000 great thousand worlds as if you can look at the palm of his hand. Ông có thể nhìn với thiên nhãn này, ông có thể nhìn vào tam thiên đại thiên thế giới như nhìn vào cái bàn tay của mình vậy. What is the 3,000 great thousand worlds? Anyone know? Có ai biết tam thiên đại thiên thế giới là cái gì không? One galaxy. What's a galaxy? One galaxy. Đó là một cái what's galaxy in Vietnamese? Dạng như là cái Milky Way is a galaxy we live in right now. Okay. So anyway, the 3,000 great thousand worlds basically a Buddha land. A galaxy is basically a Buddha land. Cái tam thiên đại thiên thế giới thiệt là một cái Phật độ. Okay. All right. Any questions on the arhats? These arhats are the many arhats in the assembly, many great arhats, and the sutra only mentioned 16 arhats by name. So they represent the great assembly. 16 vị đại A-la-hán này trong kinh nêu ra là tượng đại diện cho quý vị, những cái vị đại A-la-hán có mặt ở trong đại chúng hồi đó. They acting as influencing assembly. Họ là ảnh hưởng chúng. Okay. And they also as recipient assembly because this Pureland Dharma is really they are one of the major target audiences for the Buddha to explain the Pureland Dharma. Họ ảnh hưởng chúng, cũng là đương cơ chúng, là tại vì họ là một lý do lớn, tại vì Phật muốn giảng truyền lại cái pháp tịnh độ cho họ. Okay. 167. Together with all the bodhisattvas, mahasattvas, Manjushri, Prince of Dharma,
Ajita Bodhisattva, Gandastin Bodhisattva, Nityo-dukta Bodhisattva, and others such as these. All great Bodhisattvas, and together with Shakra, chief among gods, and the numberless great multitudes from all the heavens. 并诸菩萨摩诃萨文殊舍利法王者，而亦多菩萨、千多合体菩萨、常精进菩萨、与如是等诸大菩萨及释提还因等无量诸天大众聚。Cùng các vị Bồ Tát Ma Tát như Văn Thù Sư Lợi Pháp Vương Tử, A Nhật Đa Bồ Tát, Càng Đà Ha Đề Bồ Tát, Tường Tinh Tấn Bồ Tát và các vị Bồ Tát lớn nhiều như thế nữa, cùng với Đế Thích Hoàng Nhân đặng vô lượng chư thiên đại chúng đồng câu hội. Okay, now the next group of listeners that this sutra mentions is the Bodhisattvas. Cái nhóm tiếp theo là kinh nêu ra là cái vị Bồ Tát. They could be manifest the appearance of left-home people or lay people. Những vị Bồ Tát này có thể xuất hiện tướng họ là người xuất gia hoặc là người tại gia. Okay. Without any definite appearance, cái tướng họ không có nhất định. They could be from other worlds, okay, and they manifest all over the Dharma realm to help living beings. Họ tới từ những cái thế giới khác, Phật độ khác, và họ đi hết khắp tất cả pháp giới này, đi khắp tất cả cái Phật độ để giúp chúng sanh. The arhats are attached to nirvana with residues. A La Hán thì chấp trước về cái muốn nhập niết bàn hữu dư. The gods and humans are attached to existence. Cõi trời thì cõi người thì chấp trước về cái cuộc sống. Okay. Only bodhisattvas choose not to dwell nirvana and they represent the middle way. Những vị Bồ Tát thì họ chọn không muốn ở trong niết bàn, nhập niết bàn, và họ tượng trưng cho cái trung đạo. Okay. So this second group in the assembly here has both a combination of bodhisattvas and mahasattvas. Người Bồ Tát này là cái nhóm thứ nhì. Họ vừa là Bồ Tát vừa Ma Tát. We go into these little bit details about these Mahasattvas. So these Bodhisattvas dharmas they have basically have two major tracks. Họ có thường có hai cái pháp môn. The first one is to benefit themselves, or the other is to benefit others. Có cái pháp là mình tự lợi cho mình hoặc là mình tha lợi giúp người ta. When you practice for the sake of self-benefit, you can tell you're sake of self-benefit. Những cái người mà tu để cho lợi cho mình, you can tell for yourself. You don't need to be told. Because basically you cultivate primarily to benefit yourself. Thường quý vị không cần người ta nói. Lúc mình tu để cho lợi cho mình trong nhóm thứ nhất. Basically in that group, the consciousness and emotions have not ended yet. Thì trong nhóm đó thì cái thức với là cái tình cảm nó chưa liễu này. And for that group, for the bodhisattvas, they take wisdom as of great value. Trong cái nhóm đó họ coi trọng cái trí huệ, đại trí huệ. Whereas the other group, the other track, they look at compassion as most important. Cái nhóm mà muốn tha lợi là tha lợi tại vì cái lòng từ bi, cái lòng đại bi, thành mới giúp người ta. Okay. Họ thấy chúng sanh khổ, thành ra họ muốn giúp chúng sanh lìa khổ.
So basically, these wonderful beings see us suffering so much, and they can't take it. So they decide to come and help us leave suffering. Okay, that's the track of benefiting others. That's how you can become a bodhisattva as well. Okay. Bodhi means enlightened, sattva means ascension beings. Bồ đề tức là giác, bồ đề tác là hữu tình. Okay, so that's Sanskrit for that meaning. These folks here become bodhisattvas because in the past they made vast vows. Okay, họ thành Bồ Tát tại trong quá khứ họ đã phát những cái đại hoàng thể. Okay. The four vast vows that you, or the people who took refuge in the Triple Jewel, also made. Thì những người quy Phật trong cái pháp Đại thừa cũng phát thể 4 cái hoàng thể đó luôn. Okay. 172. The Mahasattvas, on the other hand, okay, những người Mahatát, okay. They are a special group of bodhisattvas. Những cái người Mahatát là một người nhóm Đại Bồ Tát. They call Maha because Maha means great. They are great bodhisattvas. Mahatát có nghĩa là vị Đại Bồ Tát. They are called Mahasattvas. Usually these Mahasattvas are at least 8th ground and higher. Những cái vị Đại Bồ Tát này thường phải cái địa vị của họ là ít nhất để bát địa trở lên mới gọi là Mahatát. In the realm of enlightenment, trong cái thế giới một cái giác ngộ, okay, from first ground, which is the first stage of enlightenment, thì trong cái thế giới của cái giác ngộ, thì cái sơ địa là cái tầng lớp đầu tiên mà gọi là giác ngộ. Okay. From the first ground to the 7th ground, okay, they're simply called bodhisattvas. Okay. Từ sơ địa tới thất địa thì chỉ gọi là Bồ Tát thôi. Alright. So for example, in Taiwan, chẳng hạn như trong Đài Loan có một cái vị đó tên là Từ Hàng. There's a very famous monk who is known in Taiwan as a bodhisattva in flesh. His name was Xứ Hạng. You heard about him, right? Everyone knows about this monk. Very, very famous. I don't have a picture of him, do I? I might. Because I want you to look at a picture of his, because it's not often you see these great bodhisattvas. Of course, we get to see Master Shenhua very often, so it's no longer a big deal to see the okay. Let's see. Yuan Yin. I don't have Sư Hạng. Sorry. Only have Yuan Yin. Yin Wang I have. See, I don't have Jing Kung, these people. So okay, never mind. I don't have it. He's what happened? Okay, so he's very famous, and he passed away, and like in a tradition of many Chan masters, he still have a body that does not decompose. Ông này ông chết rồi, cái thân giống như mấy cái vị tổ sư bên thiền, thân nó vẫn còn nguyên. And so his disciples and then gilded his body in gold. So you go to Taiwan, you can go to his hall, you can still see a gold statue of his. I highly recommend it that you go and pay a visit to this monk here. Okay,
Bên Đài Loan bây giờ tới đó thì ông đó ông chết rồi, nhưng đều đệ tử ông mới là bọc vàng cái thân bằng vàng lại. Cái vào trong cái chùa của ông á, thì nổi tiếng lắm. Tới đó thì vẫn còn cái tượng vàng của ông á, thân ông vẫn còn bọc trong vàng á. Nên tới đó mà cúng dường. Why do I recommend you go there to make an offering to him? Because he's really a bodhisattva. Thiệt ra ông này là ông Bồ Tát. He reached seventh ground. Ông này là đệ thất địa Bồ Tát. Dễ sợ như vậy. So you can tell because his books, his teachings is quite advanced. It's his Dharma is quite advanced. A lot more advanced than the typical monk teachings. So the seventh ground Bodhisattva is special individual because they have a lot, tremendous wisdom, tremendous insights. Những cái vị thất địa Bồ Tát đó, là trí huệ họ rất là cao. Cái ngài này, ngài Từ Hàng này á, là thiệt ra ngài là đệ thất địa Bồ Tát, thành ra cái trí huệ rất là cao. Họ thành khi mà ngài giảng kinh á, ngài giảng rất là hay. Okay. These Mahasattvas have the great mind for the way. Họ là đại đạo tâm chúng sinh. Okay. Maha has four meanings. Mahatát, cái Maha đó có 4 cái nghĩa. Great vows, great practice, great time, and great virtue. 4 cái nghĩa là đại nguyện, đại hạnh, đại thời với đại đức. Great vow means that they made a vow to become a Buddha. That's the greatest vow you can make. Đại nguyện là nguyện thành Phật. Cái nguyện đó là nguyện lớn nhất mà người có thể làm. Great practice, đại hạnh, because they want to enlighten themselves and as well enlighten others. Cái này đại hành là tại vì các ngài là muốn thành tựu cho chúng mình, cũng như ngài muốn tự thành tựu đấy. Tức muốn giác ngộ, cũng muốn giúp chúng sanh giác ngộ. Okay. Great time, đại thời, meaning that they have been practicing for a long, countless number of kalpas already. Đại thời là muốn làm Mahatát là phải tu qua rất nhiều thời gian. Folks, really, I have bad news for you. Don't think that you can become a Mahasattva from that quickly. Mahasattva, you don't become a Mahasattva until after you practice for a long time. Những cái vị đại Bồ Tát, Mahatát này phải tu rất là lâu mới thành Mahatát được. Rất là đặc biệt. Okay. Great virtues, đại đức. They are replete with all the Mahayana virtues. Họ đầy đủ những cái đức hạnh của cái bên đại thừa. Okay. Okay. The first Mahasattva. Any questions about the Bodhisattvas and Mahasattvas? Có ai thắc mắc gì về những cái Bồ Tát, Mahatát không? This is what's special about Hong Kong and Taiwan is that there are quite a few of these sages in that area. Bên Hồng Kông, bên Đài Loan vẫn có nhiều thánh nhân lắm. Quý vị tới qua đó mà tu thì họ gặp thiện tri thức rất là nhiều. So you still encounter a lot of good known advisors. Okay. Any questions? Well, let me give you a tip. The U.S. has more Mahasattvas and Bodhisattvas than Taiwan
and Hong Kong. Thì sự thật là ở Mỹ này có nhiều Bồ Tát Ma Tát hơn là bên Hồng Kông, bên Đài Loan này. Because Master Shen Hoa brought a whole bunch of them with him. Tại Ngài Tinh Hoa đem, he brought a whole bunch of them, and he also trained quite a few of them as well. Ngài Tinh Hoa, Ngài đem những cái Bồ Tát Ma Tát đến, giống như Ngài huấn luyện rất nhiều Bồ Tát Ma Tát. All right. Manjushri, Bodhisattva. Văn thù sư lợi. Sanskrit for wonderfully lucky. Diệu cát tường, rất là may mắn. According to the Avatamsaka school, he symbolized faith, practice and wisdom. Về cái tông Hoa Nghiêm á, thì cái Ngài Bồ Tát này á, tượng trưng cho cái lòng tín, hành và trí huệ. Ba cái pháp môn này. Okay. He foremost in faith. Cái mà Ngài này là đệ nhất về cái lòng tin. Because faith is the starting point for all the other virtues. Tín là một cái đức hạnh, một cái đức mà cái là đức đầu tiên ấy, nó bắt đầu nó tạo những cái đức khác. Okay. He's called wonderfully lucky because he wants to benefit all living beings. If you meet with him, you will encounter wonderful luck. Gọi là văn thù sư lợi, tại vì gọi là diệu cát tường, là tại vì Ngài muốn làm lời tất cả chúng sanh. Tại nếu như mà gặp được Ngài là sẽ gặp rất là nhiều may mắn. So what kind of benefits you get to see him? Có lợi gì? You can his particular Dharma door is that even within he meets with his enemies or the most people he hates most or the people he loves most, he treats them equally and would never harm any of them. Cái Ngài này có trí huệ, thành ra cái đặc biệt của Ngài là khi muốn được cái trí huệ này thì lúc mà tu hành là Ngài gặp những cái người oán gia, người hận thù nhất đối với mình, hoặc người thương yêu, người quý mến nhất của mình, thì Ngài đối với những cái hàng người như vậy hoàn toàn rất bình đẳng, không có khác biệt gì với nhau, và nhất định là không bao giờ não hại người ta. Okay. He's replete with all the virtues, and he was the teacher of 7 Buddhas. Người Bồ Tát này, Đại Bồ Tát này, Ma Tát này là đầy đủ hết tất cả những cái đức, và đã làm thầy của bảy vị Phật. Okay. So Manjushri also stands for wonderful virtue. Văn thù sư lợi cũng có nghĩa là diệu đức. He already obtained Bodhi. He already became a Buddha. Đã thành Phật rồi. Danh hiệu là Long Chủng Tôn Vương Như Lai. Dragon species venerated king thus come one. After becoming a Buddha, now he still manifests as a Bodhisattva to go around the Dharma realm to help teach living beings. Thành Phật rồi nhưng đều vẫn hiện thân làm Bồ Tát khắp tất cả cái pháp giới để mà dạy chúng sanh. Now he's mentioned in the
Shrangama's mantra as a Buddha named Jewel Accumulation. Trong cái chú Lăng Nghiêm á, thì cái tên Ngài được nêu với danh hiệu của Ngài là bằng bảo tích, Phật bảo tích. Okay, and you hear his name, you can eradicate the 4 grave offenses. Nghe cái danh của Ngài Văn Thù Sư Lợi ấy, thì có thể diệt được cái tứ trọng tội. The grave offenses refer to the offenses of the left form people that cause them to lose their precept substance. 4 trọng tội này là nói về cái trọng tội của bên người xuất gia đó, cái loại 4 cái loại trọng tội. Nếu phạm những cái tội này sẽ mất cái thể tánh, là chỉ thành người thường thôi. Okay, any questions? Ai thắc mắc gì không? Manjushri has 10 auspicious manifestations at birth. Ngài Văn Thù Sư Lợi khi mà sinh ra thì có 10 cái hiện tướng diệu tường nó xảy ra. Number 1, room filled with bright light. Quang minh mạn thất là cái phòng đó, nó sáng quắc, phòng sinh ổng sáng quắc. Symbolizing the prajna wisdom that this man embodies can disperse all darkness. Thì ngay lúc mà sinh ra là nói cho biết rằng cái người này là cái chư hệ bát nhã, có thể đánh tan hết tất cả những cái tối tăm. Number 2, the vessels are filled with sweet dew, cam lồ doanh đình. Có nghĩa là những cái nước cam lồ những cái bình đó, những cái đồ dụng cụ mà chứa nước đều đầy với nước cam lồ. So he uses the sweet dew dharma to rescue living beings, tượng trưng cho dùng cái pháp cam lồ để mà cứu về chúng sanh. Number 3, the 7 jewels well forth from the earth. Cái thất bảo nó hiện ra, nó trồi lên trên mặt đất. That's for his use, để cho ông sử dụng. Number 4, the God opened the treasures. Thứ tư, thần khai phục tạng. Là có mấy ông trời thì mở mấy cái kho tàng của họ. So what do the gods have? The gods have the seven treasures. Mấy cái ông trời có gì? Có mấy cái 7 bảo thất. The gold wheel, the white elephant, the jade woman, the horse, as you wish pearl, minister of army, gods and the various guardian gods. Okay. Như cái vị Kim Thánh Luân vậy, ông có được 7 cái thất bảo, loại bảo là cái kim luân, cái bạch tượng, cái ngọc nữ, ngựa, thần mã, như ý châu, về này nọ. Number 5, the chickens gave birth to phoenixes. Hồi đó khi mà ngài Văn Thù Sư Lợi mà sinh ra thì mấy con gà nó sinh ra phượng hoàng. Very auspicious birth, these phoenixes. Mấy cái phượng hoàng là cái loài chim rất là cát tường. Number 6, the 6th manifestation, cái thứ 6, pigs gave birth to dragons. Heo đến sinh ra là rồng. Okay, probably a little bit more than you Caucasians can swallow. Pigs giving birth to dragon. Heo sinh ra rồng. Number 7, horses give birth to unicorns. Ngựa thì sinh ra những con cái loại là kỳ lân là con ngựa, trên đầu nó có một cái sừng đó. Okay. Cows give birth to tsai. Bò thì sinh cho cái con thú vật này tên là gọi là bạch dịch. Okay. So it's a very extremely rare, auspicious animal. It looks like a horse but has ox hooves.
cái bạch dịch này là giống như rất là hiếm, mà rất là cát tường, cái loại thú rất cát tường, giống như con người vậy, đều mấy cái móng đó, nó có cái móng của cái loài trâu. Number 9, grains and granaries turn to gold. Trong những cái hạt lương á, mấy cái lúa hạt ở trong kho nó biến thành vàng. And elephant with 6 tusks appear. Rồi có những con voi có 6 cái ngà. So that's why Manjushri is now associated as riding with an elephant with has 6 tusks, 3 on each side. I think he is right here. You see this statue behind me here is a statue of Manjushri Bodhisattva because he rides an elephant, 6-tusked elephant. Thành thường mấy cái tượng của ngài Văn Tục Sư Lợi nhận là ngay tại họ ngài đang cưỡi một con voi mà 6 ngà. He's called a Dharma Prince, Pháp Vương Tử. Because he is the Dharma heir to the Buddha's Dharma. He's heir to the Buddha's Dharma. Pháp Vương Tử, tại vì Pháp Vương là Phật. Okay, so thành Pháp Vương Tử là cái con của Phật. Cái vị này là vị hoàng tử mà sẽ nối vị cho Phật. Okay. Came here to support the Pureland Dharma Assembly. Tới đây để ủng hộ cho cái pháp hội tịnh độ này. Okay, that is to denote the fact that this Pureland Dharma Assembly is inconceivable, and therefore Manjushri is here to certify such a case. Only a person with his tremendous wisdom would know about it, and that's why he came to support the assembly. Ngài này để nhất trí huệ, thành biết rằng cái pháp tịnh độ này ngày đó mà Phật có cái pháp hội tịnh độ đó là chuyện bất khả tư nghị, thành muốn tới đó để ủng hộ cho cái pháp hội tịnh độ. Okay, any questions? Okay. Ajita Bodhisattva, hay ngài Bồ Tát thứ nhì là Ajita, means invincible, người là vô năng thắng, không ai thắng được hết đó. In the past, he was a Brahmin. Lúc trước là một người Bà La Môn. And he was practicing the Dharma door of kindness for 8,000 years. Thì ngài này mới là tu cái hành cái từ tâm hành cho 8.000 năm. At the time of Pusya Buddha, thời mà ngài Phusha, I don't know what's Phu in Vietnamese. Phusha hả? Phusha, thời mà ngài một Đức Phật ở trước á, he was with Shakyamuni Buddha. Hồi đó ngài là người đồng tu với Shakyamuni Buddha. He was a co-cultivator of Shakyamuni Buddha back then already. It's long time ago. Okay. Từ trước lâu rồi á, lúc Phật bắt đầu tu á, thì cùng ngài cùng tu với ngài Thích Ca Mâu Ni. And they both brought forth the Bodhi mind, and this Ajita Bodhisattva was constantly practicing the kindness Dharma door. Kindness Samadhi Dharma door. Hồi đó là cùng
cùng phát tâm Bồ đề với ngài Thích Ca Mâu Ni, rồi thường thường tu cái định, cái từ định, cái từ tâm định. Okay. The Buddhist Sutra says that he made a vow. Kinh Phật giáo nói rằng ngài này phát một cái nguyện. That is in the era of war, the warring calamities, of war calamities, trong cái thời gian mà đấu chiến tranh đó. Okay. He will support living beings. Ông sẽ ủng hộ cho chúng sanh. And therefore make kindness pervade in the world, giúp đỡ chúng sanh, và muốn cái từ tâm nó thịnh hành trong cái thế giới này. And the kindness here, the kindness mind, the kind mind kindness here is the kind of the mind of kindness of the bodhisattvas, not the kind of kindness that the small vehicle or the lower level cultivators can compare to. Cái từ tâm này của ngài Bồ Tát này là nó rộng lớn hơn là cái từ tâm của cái bên nhị thừa hoặc là bên mấy cái người trình độ thấp hơn. Maitreya he is also known as Maitreya. Another name for him means compassionate gland. Cũng có tên là Di Lặc nữa. Hai cái tên là Di Lặc thì thường nổi tiếng là Di Lặc hơn. Từ thị là cái dòng mà có từ bi, có tâm từ. He specializes in compassionate mind samadhi. Okay, so how men are badly treated, he still maintains a compassionate mind and a mind of compassion and kind towards all living beings. Pháp người này, Bồ Tát này là cái pháp tu cái tâm từ bi. Mặc dù người ta đối xử mình chừng nào tệ chừng nào, tâm mình vẫn từ bi đối với tất cả chúng sanh. So that's why we have his Dharma behind us right there on the wall. Thành ra mình có cái duyên, mình thỉnh cái pháp của ngài tới, mình treo cái pháp ở trên cái tường đó, cái pháp từ bi của ngài đó, to help people practice that particular Dharma door. You go back there and you go into that a little bit later. Okay, he's right now, he's a Buddha to be, so he's awaiting for his time, abiding his time in the Tushita inner court. Đang đợi lúc để mà thành Phật, thành bây giờ đang ở cái trên trời, cõi trời thứ tư, tầng trời thứ tư, trong cái nội viên của tầng trời đó, để mà thành Phật. Alright, 178, 178. When according to the Buddha, the Buddhist sutras, when Ajita becomes a Buddha, theo kinh Phật, khi mà ngài Ajita thành Phật, okay, he will have 32 hallmarks, sẽ có 32 hào tướng. Okay, his body of purple gold color, thân thì màu tử kim. Extraordinarily handsome, rất là đẹp trai. This mother, after she became pregnant with him, was extremely kind and compassionate. Khi mà mẹ của ngài mà mang thai với ngài, thì bà bỗng nhiên trở thành rất là từ bi. Okay. The physiognomists recognize that the change from his mother and recognize that this is from the fetus. Thì một cái người coi tướng mới biết là cái này là từ ngài Ajita tới, từ cái đứa con nít trong thai đó. And that's how he was named as Ajita.
Bởi vậy mới được cái tên là cái tên này. If you want to practice Ajita's compassionate mind and compassion samadhi, muốn tu cái pháp tâm từ bi của định này, okay, it's right there on the wall back there. Là theo cái pháp này là mình dịch ra in three languages: English, Chinese, and Vietnamese. So I recorded here on the slides for you to look at it as well. And it says the old fool is wrapped in ragged clothes. Nói là cái lão già này chỉ mặc cái đồ rách rưới. Okay. So first of all, not be attached to the clothing. Thứ nhất, không có nên chấp trước vào đồ mình mặc. Okay? Is that okay, Amy? Don't even need silky stuff to wear. Không cần mặc cái đồ sang trọng, đồ nhung lụa nó không cần thiết. You eat bland food. Ăn thì ăn đồ ăn nhạt. Are you getting this, Huệ Hương? Because this is how you practice this particular kind of samadhi. Okay? Ăn thì ăn đồ lạc. If the clothing has holes, he mends holes just to mend those holes to keep him warm. Áo mà rách thì may lại để cho vá lại để giữ cái ấm. He accords with myriad conditions. Vàng cái duyên thì mình tùy duyên. What are those conditions? Cái duyên đó là gì? If he's scolded, nếu như ai mà mắng thì chấp nhận, không có than phiền. He accepts it calmly. Can you do that, Handa? When you scold it? Sometimes, see? So that's not bad. See, when I was a lay person like you scold me, oh boy, you asked for it. Accept calmly when scolded. Khi mà mắng thì bình tĩnh mà chấp nhận. When you give him beating, he rolls over and sleeps. Đánh một cái thì ông lăn, ông té xuống, ông lăn, ông ngủ. Okay. No fighting. Yeah. Đánh là không có đấu. Spit in his face, he let it dry by himself. Nhổ nước miếng vào mặt ông thì ông để cho nó khô tự động. He's very economical. His strength, he do anything unnecessary, không cần làm gì hết. And that way, so he saved his strength and then he avoid you from getting afflicted. Để như vậy thì ông đã vừa không phí sức mà không làm mình phiền não nữa. So this kind of paramita is foremost among the wonderful. Cái pháp ba la mật này là một cái châu báu trong những cái loại châu báu quý hóa. If you practice this, if you can practice it like this, nếu như có tu được như vậy, thì chắc chắn sẽ thành đạo. You for sure will accomplish the way. Okay, any questions? Ai thắc mắc gì không? All right. Gandastin and Nityo-dukta. Nityo-dukta. I don't think there's a Y here. There's an extra Y here. Nityo-dukta. Dukta? Dukta. There's no Y here, as far as I know. This is a typo. Can you check the English? I don't think there's a Y here. Anyway, hai cái vị Bồ Tát Càng Đà Ha Đề với là Bất với là Thường Tinh Tấn. Gandastin is Sanskrit. Càng Đà Ha Đề, which means never resting. Bất hưu tức, không bao giờ nghỉ. Okay. A long time ago,
rồi từ xưa rồi, rất lâu rồi đã bắt đầu tu cái hạnh là đi làm lời cho người khác mà chưa bao giờ nghĩ, So he started this Dharma door a long, long time ago. He started benefiting others. He never took a break to rest from that practice. Thành ra tu cái hành mà làm lời cho người ta mà chưa bao giờ nghĩ làm lời hết, nghỉ ngơi một tí nào hết. Okay. As Amitabha Sutra says, như cái kinh Kim Cang nói, whether it's born from eggs, nói là hoặc là do sanh vì trứng, or born from womb, hoặc sanh về thai, or born from moisture, hoặc sanh về hơi ẩm nước, or born from transformation, hoặc sanh về hóa. Up to the point where these living beings have no thoughts, hoặc là những cái chúng sanh này không có tư tưởng, or not no thoughts, hoặc là phi tưởng. I vow to enable them to enter the nirvana without residues. Okay. Thì Ngài muốn thề nguyện là giúp cho họ nhập được niết bàn vô dư. What's the meaning of this? This is the ultimate way to benefit living beings. Nói cách khác, muốn làm lợi chúng sanh là làm chuyện này. Okay. This is the ultimate, the utmost, the most beneficial you can ever do to others. Cái mình có thể giúp đỡ chúng sanh mà tốt nhất is to enable them to enter nirvana, to become a Buddha. Là giúp cho họ thành Phật. Okay. Do you have any questions, Jasmine? Yes? You have to think big. You cannot think small, Jasmine. Okay? You cannot think of helping them as make sure they eat, or make sure that they don't cry. The ultimate help is you do whatever it takes to help them become a Buddha. So if they go hungry, it's okay as long as it helps them become a Buddha. That's what I mean by the big picture. See, you cannot say, I care for them, therefore I want to make sure they have this, they have that, and so on, what they want. Those are temporary things. They're not the biggest. There's not the big picture. Okay? That's why sometimes you have to let them hurt, let them suffer, for them to wake up. That's what I mean by the big picture. Not because we're mean to them. But sometimes it takes the pain, the hurt for them to wake up and change. Thành ra tôi nói là ví dụ như muốn giúp người ta, muốn giúp một cái đài giúp người ta, là giúp cho người ta thành Phật. Thành nhiều khi mình phải nhìn cái đại sự, chứ không thể nào mình lo mấy chuyện lắt nhắt. Thành nhiều khi mình muốn giúp người ta thành Phật, nhiều khi phải làm để người ta đau khổ, để người ta khổ sở. Khi cái khổ sở làm người ta thức tỉnh, làm người ta mở cái huệ ra, người ta mới thay đổi. Tại nếu người ta không có khổ sở, ta không chịu thay đổi. The fact of the matter is that, folks, for most of us, almost all of us, we are not going to change unless we understand suffering until we suffer. We're not going to change. Tại vì phần lớn chúng mình trừ khi mà gặp được cái khổ, thấy cái khổ, mình mới chịu đổi. Thấy cái thất bại mình mới chịu đổi. People are not willing to change unless they see failure. You don't change success, as the Americans say, right? You don't change success. Như người Mỹ có cái câu mình không có đổi cái sự thành công. Okay?
What? A lot of people do that, but it's always a mistake. Change the success? Yeah, if you change success, then your success disappears. Well, you keep on tinkering of success. Exactly. You don't change it. You improve on that, but you don't change it. All right. This kind of mindset is also alluded to in the praises of the Shrangama mantra, that verse. Rồi cái tinh thần, cái pháp tu này, pháp môn này là của ngài Càn Đà Ha Đề này, Bồ Tát này, là cũng trong cái bài kệ mà tán chú Lăng Nghiêm đó. It says that if not a single human being, living being has not accomplished Buddhahood yet, I vow not to enter Nirvana. Thì cái câu nguyện đó nói rằng nếu còn một chúng sanh mà chưa được thành Phật thì tôi nguyện rằng tôi sẽ không nhập Niết Bàn. Have a problem with that? Anyone? Anyone would like to practice this Dharma door? Ai muốn dám tu cái pháp môn này không? Dám không? Dám phát nguyện là nếu như còn một người mà chưa thành Phật thì tôi sẽ không thành Phật không? Anyone who's stupid enough to make this kind of vow? No? Oops, I mean, anyone not stupid enough to make this kind of vow? Raise your hands. That means he never becomes a Buddha, right? Không bao giờ thành Phật hết. Would you be willing to make that kind of vow? Anyone? Think about it. He'll never be a Buddha. Không bao giờ thành Phật hết. Amy says, I thought Buddha is good. Buddhahood is good. So I'm too smart for this. I'm not going to make this kind of stupid vow. What do you think? That's what Ananda says. He says, I will never become a Buddha. I vow not to become a Buddha. If there is a single living being who has not become a Buddha yet, I will not become a Buddha. That's what he's saying. Clearly. Right? Trong cái bài thơ này, Ngài Ananda nói rằng nếu như có một chúng sanh mà chưa thành Phật thì tôi không thành Phật. Okay? And you know, I have news for you. There will always be living beings who are not become Buddhas yet. Exactly. But yeah, I know that. Ông nghe ông nói, tôi đương nhiên sẽ có người không thành Phật. So it does not make sense to make this kind of vow, right? Thành không nên làm cái nguyện này, đúng không? Remember, this is the vow that the first patriarchs of Mahayana made. The very first patriarchs, our very own, our very best, made this vow. Ngài Ananda là người sơ tổ của bên Đại Thừa, và Ngài làm cái nguyện này. Không bao giờ thành Phật hết. Huh? No. This is Ananda. This is Ananda's vow. He made the vow. He says, if there's a living being that has not become a Buddha yet, I refuse to become a Buddha. Yes. What? You have to make that kind of vow. It doesn't make any sense because the practice of Buddhism transcends the mortal mind, and if you live within the world of our consciousness, you never get there. Randy, let's be plain about it, okay? Okay. Don't use big words for me and confuse me. Let's talk plainly. Let's use plain talk, okay? Never mind about consciousness and whatever. There's always, you can always find a living being that has not become a Buddha yet. Am I correct? Okay. So never mind about who they are. There's always one around. You agree with that? More than one around. Okay, I think we agree. We both agree on that. That means this guy, Ananda, will never become a Buddha, according to this vow. Okay. Ông nói dùng chữ nó hơi cao siêu. Tôi nói thẳng, tôi nói bây giờ đừng nói chuyện gì. Chuyện thực tế.
bao giờ cũng có một người chúng sanh mà chưa thành Phật hết. Tức có nghĩa theo cái nguyện này, người này không bao giờ thành Phật hết. What kind of stupid vow is that? Ai có thể dốt cái đồ như vậy? Yes? I think you become Buddha before those people that don't make that vow. You're too tricky for me. Ông nói những cái người đó, ông này sẽ thành Phật trước những cái người mà không làm cái thiện nguyện này. What proof do you have? Okay, this is your take on that. I dare tell you you're wrong. Ông nói như vậy, tôi nói là sao ông có bằng cớ nào? Tôi nói ông có bằng cớ nào hết. Tôi nói là tôi có thể nói với ông, tôi nghĩ theo cái tư tưởng của tôi, cái cách suy nghĩ đó là sai. Tôi chắc chắn sẽ có người thành Phật mà không cần phát cái nguyện này. I can assure you can become a Buddha, okay, before Ananda without making this kind of vow. Tôi nghĩ rằng mình có thể thành Phật trước ngài Ananda mà không cần làm cái nguyện này. What proof do I have? See, you don't have any proof. I have some proof. Thì hỏi ông có bằng cớ nào? Ông có bằng cớ, thì tôi có bằng cớ có người thành Phật trước khi mà ngài Ananda này. Who is that? I have more than one. Okay. So many of them. Manjushri, Ajita, Shakyamuni Buddha, the dragon girl in the Dharma Flower Sutra. There's so many of them who became a Buddha already without making this vow. Isn't that right, Randy? You don't know. I have no proof. You have no proof. Okay, now we agree on that. Now, so why is this nonsense? This is what bothered me when I first learned about Mahayana. I saw these vows. I said, it's a nonsense. Because you practice to become a Buddha. How can you practice and make a vow that you're not going to become a Buddha unless, everyone else becomes a Buddha? How is it possible? Yes, Jasmine. Jasmine now has an enlightened moment. Yes. But at the expense of becoming a Buddha, Jasmine, think about it. Wait, don't say anything yet. Think about it. You're practicing, doing all this hard work for nothing. That's what you're saying. It's not really nothing. He just like to have all the people with himself. Yeah, but ultimately you want to become a Buddha, right? That's your lifelong, that's the biggest ambition, right? Okay. Then why would you say I would never become a Buddha unless, whatever. And according to this vow here, chances are that he will never become a Buddha at the rate he's going. Okay? What's this nonsense? Huh? Yeah, because it's a bodhisattva. He does not become a bodhisattva by doing stupid things. Yes, you're right. Okay, so you have a good hunch. But that's not good enough for me. You have to tell me why is that someone would make this vow not to become a Buddha. Have a chance not to become a Buddha at all. Quý vị cứ nghĩ chứ coi. Làm một cái nguyện mình tu để mình hy vọng mình thành Phật, mà dám phát một cái nguyện mà có thể làm mình không có thể thành Phật được. Yes? No, the master shouldn't want even make a worse one. What? That he won't become a Buddha until all his disciples become a Buddha. No, it's not as bad as this. What's that? It's not as bad as this. His disciples are limited. This is unlimited. Ông nào nói Ngài Tiên Hóa có phát cái nguyện là không thành Phật
sau khi mà đệ tử mình thành Phật thôi. That's a small vow, by the way, compared to this. Okay. Thì tôi nói cái đó là cái nguyện của Ngài Tiến Hóa nó còn nhỏ đối với cái nguyện này. Cái nguyện này là tất cả chúng sanh mà không thành Phật là tôi không thành Phật. Dễ sợ. Think about it. All living beings have to become a Buddha before I become a Buddha. Compared to my disciples become a Buddha, then I become a Buddha. That's a pretty small number. Okay? That's another nonsense. Yes. All the hells has become empty. Yeah. All the hell has to be empty before I become a Buddha. Ngài Địa Tạng Bồ Tát thầy nói là tất cả địa ngục phải không tôi mới thành Phật được. Cái đó cũng là một cái chuyện tầm bậy nữa. Okay? Because as long as there are living beings, I assure you, okay, there will always be hell. Còn chúng sanh là bao giờ cũng còn địa ngục hết. The hells are there to accommodate living beings' needs. Cái địa ngục là tạo ra để cho hưởng ứng cho những cái nhu cầu của chúng sanh. Living beings need to be punished. Therefore, that's why there are hells. Mình có cái địa ngục là tại vì chúng sanh phải bị trừng phạt, phải chịu quả. So what's this nonsense? What is nonsense? Hell has to be empty. All living beings have to become a Buddha before you become a Buddha. What kind of nonsense is that? Let me tell you this nonsense. Yes. Isn't our power is the meaning of creating this type of vow to help you go to holy? Is that power that help you push you to that path? That's why you make vows to help you there. But Jimmy, think about this. I want you to think about this seriously. Right now, it's a theory to you because I'm so far away from Bodhisattvahood, so I have time to think about these issues. I want you to start thinking about issues as if you were there. You say, okay, I practice Mahayana. I want to become a Buddha, right? So you say, I'm supposed to make vows, vow power, right? So I make this vow, but I make anything but these types of vows, right? That would be the smart thing to do, right, Ước? Ước says, leave me out of this. Isn't that what you would do, huh? Tex? I wouldn't make that vow. You wouldn't make that vow? Of course not. No, I don't have that kind of compassion. No. I'm talking about a clear-headed person, a reasonably smart person who says, I want to become a Buddha. That's a good thing to do. And if I need to make vows, I make vows, but I would not make this type of vow that prevent me from becoming Buddha, right? Okay? I would not commit this type of mistake. Agree, Amy? Everyone is shifting. No one is want to make a move, commitment, because they know they're suspecting I'm up to something, and no one trusts me enough to commit to anything except for Jasmine, who is stupid enough to contradict me. You're too naive, Jasmine. These guys, old hats, they don't trust me anymore. When I ask them too difficult questions, well, let me think about that. Don't make me commit yet. Give me some more time to think about it. Getting close. Okay. Too bad the other Vietnamese bhikshuni is here. She's Phước Từ is not here because I know she would never make this kind of vow. Never. The short one who is on vacation right now. She would never make this vow. Chị cô đó không bao giờ làm lập cái nguyện ở đâu. She's too smart for that. She knows her things. Agree, Ước? Yeah. Okay, so what's the answer? The reason I bring it up because especially, this is very personal to me. Cái này đối với cá nhân tôi nó có cái liên hệ rất là mật thiết. Tại vì lúc mà tôi tu, tôi có vấn đề phức tạp, tôi có vấn đề này. I have this problem.
I had this problem. I saw Ananda's vow. I said, nonsense. Nghe thấy ngài đang lập cái nguyện này, tôi nói cái này tầm bậy. Phật pháp gì kỳ vậy? Mình tu để mình không thành Phật. You would make a vow to cultivate and be willing to not become a Buddha. How can you possibly become a Buddha? Right? Nonsense. Okay. If it's nonsense, just don't do it, right? Nếu quý vị nghĩ mà không có tầm bậy thì đừng có làm, right? No problem, right? You don't have a problem with that. Just don't make the vow, right, Jimmy? But the vow doesn't stop the cause how you become a Buddha. He just say you don't want to become a Buddha. Doesn't mean he stopped. So smart. I'm impressed. Where have you been? Being away has been good for you. It's excellent. Excellent. You guys get that? Does not stop you from becoming a Buddha. It says, I'm willing to not become Buddha. It doesn't say that I will never become a Buddha. You see? Are we lying? Yeah, you're right. Ước says, I'm be happy I become a Bodhisattva. I agree. I be happy too I were a Bodhisattva. Okay. Now, so the problem I have is this. So maybe you say, okay, so I don't make this vow. There are other paths, right? Maybe I don't have to go to the extreme and become a Buddha and so on. I make sure I want to become a Buddha so I don't make this mistake. But the problem I have is this. It's different from yours. How do I explain to you, the rest of you, that this vow is a good vow to make? Cái khó tôi lúc mà tôi tu, bước đầu tu nghe rồi lập cái nguyện này, tôi sợ lắm, phải vì là mình không thành Phật. I did not fear that I would not be able to become a Buddha. I feared I wasn't able to explain that it's okay to make this vow. Because we recite this every single morning. You do that every single morning. It's a scary thing. Think about it. It frightened me every single day when I recited that on Giao Cơ. Big problem. Okay. So hồi đó lúc tôi tu mỗi buổi sáng công phu khuya tùng cái bài kệ này là nếu như chúng sanh mà chưa thành Phật tôi thề không thành Phật. See, I was making the vow too. You recite it, you making the vow too. You plant the seed to tie to seeds as well. Okay. So the worst part, so cái khó khăn nhất là mình tùng mấy cái này là mình cũng đang làm cái nguyện cái chuyện khác nữa. Làm sao mình giảng nghĩa cho người ta cái pháp là có cái pháp này. Mahayana is way too much for me. It's scary, too scary. You should be scared when you look at these things. Thấy cái pháp đại thừa phải biết sợ. Pháp nó dễ sợ như vậy nữa. Okay, let me explain the Dharma behind this. Okay, tôi giảng nghĩa cái gì cái pháp này. Okay, like Jimmy said, you make the vow, but you can, I went with you a little bit because actually when you make this vow, actually he says that I refuse to become a Buddha unless if everyone else has become a Buddha. Okay, I refuse to become a Buddha. No, he says I refuse to become a Buddha. Yeah, so you choose I refuse. even though you can have the ability to attend it, but you choose not to. The way I see it is that the cultivation path, all this, Jimmy, you just like you about to get a promotion, you say no, I don't want it. That's what she's basically saying. Okay. How come? Sao có cái pháp gì kỳ vậy? Mình sắp được thăng chức, sắp được thành Phật rồi. Mình nói mình không chịu, mình không nhận cái chức. Okay. This is the meaning of cái pháp này. This is
Cái pháp này nó ý nghĩa nó như vậy nè. Okay. You don't become a Buddha unless you become infinite. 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 Mình không thể nào thành Phật trừ phi mình thành vô tận. Thành muốn cái pháp tâm thành Phật á, cái tâm đó phải vô tận mới thành Phật được. So you bring forth the Bodhi mind, that mind to become a Buddha. That mind has become infinite before you become a Buddha. If anywhere in your mind where you still have obstructions, where you still have limits, you have to work on that. Ta nói cách khác, nếu trong tâm mình còn cái hạn chế, tức là mình phải sửa cái hạn chế đó. So for example, Jasmine, you say, I want to become a Buddha because I want to help my mother. Hàng nói là tôi muốn thành Phật là tôi muốn giúp mẹ tôi. What about my mother? Are you willing to help my mother? Yes, I'm willing to help your mother. Nói, tôi muốn thành Phật là tôi muốn giúp mẹ tôi. Tôi muốn thành Phật là tôi muốn giúp, tôi hỏi gì, tôi muốn giúp mẹ tôi, mẹ của thầy con nó giúp. Mẹ thầy con giúp, mẹ thầy con giúp. What about the mother of your enemy? The mother of your boss's wife, the one that you hate so much. Okay. Are you willing to help her become a Buddha? Thì như vậy tôi hỏi có cái bà vợ của sếp của cô này thì ghét bà dễ sợ. Tôi hỏi có muốn giúp mẹ của bà kia đó thành Phật không? Nói chắc không đâu. You not willing to help, are you? Shall I go? You see my point? Okay. If your mind is like that, okay, then you're still very far from it. You get the drift? You get the point? So this Dharma here is a Dharma that says my mind, my work, my cultivation can be as limitless as I need to do so that until I become a Buddha. That's what the meaning of the vow. You cannot take it literally. Because when you're not willing to make the vow, it shows where your limitations are. Isn't it beautiful? Pháp nó hay không? Cái Pháp á, mình làm, mình lập cái nguyện như vậy á, để nó cho mình thấy cái hạn chế trong cái tâm của mình. Khi mình dám lập cái nguyện, mình không dám lập cái nguyện á, có nghĩa là mình đang bị hạn chế chỗ nào đó. Thành cái Pháp này cho mình thấy cái hạn chế là ở chỗ nào, mình đang còn chấp trước chỗ nào. So for example, if Tex makes the good thing he's not here. Tex says he's not willing to do that because he's worried about himself not becoming a Buddha. Then right there is where he's stuck right now. Himself. Don't have to go very far. He hasn't seen through himself yet. Như ông nói, hồi nãy ông nói là tôi không bao giờ tôi làm cái lập cái nguyện như vậy. Thì không cần đi đâu xa hết á. Nhìn ngay thân ông á, người ông là cái người hạn chế của ông. Còn xa dễ sợ. Mới một người mà chưa xong nữa. Đừng nói chuyện chúng sanh. One person himself, he can't even handle it. Leave alone living beings, all the other living beings. Okay? Agree with that. Có ai thắc mắc về chuyện này không? Okay? Now, so assuming that you might become limitless. Okay? Chuyện khác nữa. Là bây giờ mình ví dụ như cái tâm mình nó thành vô tận rồi. Okay? According to this vow here, does that mean Ananda will never become a Buddha? Thì hỏi lại, xoay cái câu chuyện lại cái phương diện kia mà hành đàn rất concern, rất là lo lắng về là ví dụ như cái tâm mình tới trình độ sắp vô tận rồi đó. Cái nguyện nó làm cái Ananda không thành Phật không? What do you think?
Would this prevent Ananda from becoming a Buddha? Because of the vow? Let's say he cultivates to the point where now his mind becomes limitless. Does that mean he cannot become a Buddha? Hỏi ngược lại, nếu như tu đến cái độ mà cái tâm ông là vô hạn chế rồi, vô tận rồi, có nghĩa là ông sẽ không thành Phật hay là không? The engineer in the back. Yes, sir. Does that mean he cannot become a Buddha? So you got that text? The mind has to be limitless before you become a Buddha. I didn't understand that, but somehow this is going over my head. Okay, never mind. Okay, but assuming your mind becomes limitless. Yeah. Okay, we're using you as an example. That's why it's way over your head. It's understandable. Assuming your mind becomes limitless, the same as the Buddha's mind. Does that mean you cannot become a Buddha because of this vow? Probably not. Why not? If your mind is equal to being a Buddha. You're a Buddha already. The reason you hesitate to make this vow because right now you don't get it. Right now your mind is so limited. That tells you how far ahead Ananda is compared to us. Agree? Yeah. He said that. Way ahead of us. Khi mà cái tâm mình nó vô tận rồi á, thì mình đã Phật rồi, còn gì mà nói chuyện mình phải quyết định hay không quyết định nữa. It's not up to you to decide whether you become a Buddha or not, by the way. Look, good thing that it's not up to you. Otherwise, we all be in trouble. May lúc mình thành Phật là không phải do mình quyết định. Okay. Or is it up to the Buddhas? Hoặc là do Phật quyết định. It's up to whom? Mà sao mà ai quyết định? Who decides? Huh? Who decides that you become a Buddha? Who decides you become a man? Yeah, karma. Basically, when your merit and virtues are complete, you become a Buddha. No one decides for you. So it's up to you. You decide when you become a Buddha. You dictate when you become a Buddha. No one else. Mình thành Phật là khi mà công đức mình đủ thì mình thành Phật, chứ đâu có ai quyết định cho mình đâu. Okay? Any questions, comments? Is it clear? So you find this very common in Mahayana where people make vows. These vows are limitless. That's the rationale behind those Dharma doors. Thành ra bên bài thừa nó có nhiều cái pháp môn mà mình phát nguyện nó vô tận. Đó là cái ý nghĩa của những pháp môn đó. Okay? Any questions? Let me tell you. I spent a lot of time on this because, because I spent several years. For several years, I cultivated. I feared having to sit up here and explain sutras, and someone, a smart aleck down there, says, "Master, that means that you never become a Buddha, right?" And I said, let me go back and check my books. I spent several years trying to find explanation for this limitless vow. Could not find anywhere. So for a long time, I fretted. I said, okay, maybe I cultivated, but I never have to explain sutras. Never have disciples. I just mind my business. I just do chan and I have fun doing chan. That's good enough. Because let me tell you, it's a scary thing. You cannot explain these things. Then you cannot explain dharmas. You cannot explain sutras. Thành ra nhiều năm tôi tu mà tôi sợ cái chuyện này lắm. Tại mình tu là mình thích tu thôi, chứ còn mình sợ một ngày nào đó mình ngồi để mình giảng pháp, người ta hỏi cái câu như vậy, ta hỏi là
Và cái câu thể nghiệm vô tận như vậy nó vô nghĩa, nó tầm bậy. Làm sao mà trả lời bây giờ? Ok, kiếm ra sách nào giảng cái này hết. Okay, moving on. 182. The other guy of the pair, the other bodhisattva, Nitya-Odutta, thường tinh tấn Bồ Tát, và cái phần thứ nhì của cái cặp này. Ever vigorous is what in Sanskrit for. Tiếng Phạn của là thường tinh tấn. Tinh tấn, vigorous. Vigor is from in Chinese has two characters. Chinh jin, bên Tàu tinh tấn có hai chữ là tinh tấn. Cái chữ tinh tấn có hai cái chữ tinh. So jin is that you not false. Gọi là tinh. And jin is that you awaken to the principle. That's why you get closer. You progress. You forge ahead. Cái tấn là tại vì mình hiểu được mình ngộ được cái lý rồi, thành là mình tiếp tục tới gần. You get it? That's vigor. Vigor is that you pure. You don't change. First component is that it's not mixed up. Okay. It's not a mixed bag. It's uniform. Yeah. Thứ nhất là cái tinh là nó không hỗn loạn, một loại thôi. And jin is it means that because of understanding, you get closer and closer to where your goals is, where you want to go. Tấn là tại vì mình hiểu, mình mới tới gần được. Mình cần hiểu, mình cần muốn tới gần cái phía đó hơn. Okay. Never retreat. Không bao giờ thối chuyển. So the Buddhist Sutra, Kinh Bảo Tích nói, this Bodhisattva here, for a single living being, cái người Bồ Tát này có thể vì một chúng sanh thôi, một người thôi nghe, một chúng sanh thôi, would go through countless kalpas, sẽ đi qua vô lượng kiếp, and we pursue this living being, muốn theo đuổi cái người chúng sanh này, mặc dù người chúng sanh đó muốn né, even though this living being refuses to be taught, he still pursues them, and would never even entertain a thought of giving up on this living being. Cái người Bồ Tát này, mặc dù cái người chúng sanh đó né Bồ Tát, nhất định không chịu cái sự giáo thọ của ngài, nhưng đều vẫn tiếp tục đeo đuổi, kiếm hết cách để mà giúp, mà không bao giờ khởi một cái niệm là bỏ cuộc. Dễ sợ không? That is vigor. So never mind about not one but many living beings. Đừng nói chuyện nhiều người chúng sanh. So now you don't even bring forth a thought of giving up. That is true vigor. Lúc mà tu mà không khởi một cái niệm muốn bỏ cuộc, đó là chân thật, tinh tấn. That is the conduct of the Bodhisattvas. Đó là cái pháp mấy ngài Bồ Tát tu. So these pair here urge each other on for limitless kalpas. So cái cặp này là họ khuyến khích nhau tu từ lâu rồi. Okay, any questions? Yes.
Some people have to give up on, like whom? Like people that I know. People you know? Your mother? No. No, your mother. Your father? No. Okay. Your friends? My friends, yeah. Yeah, your friends. Your good friends. I've had some friends that I've given up on. You will give up on. I've given up on. Okay. Why did you give up on your friends? Ấy, sư cô Phước Từ về. Shall we tell the short one about the vow? Because I want to see her face when I say, would you make this vow? I say, never! Never! I know better! You can't fool me! Đang chọc sư cô bỏ sư cô về sớm, tưởng tại vì hồi nãy đang giảng pháp mà nhớ tới sư cô, nói cái pháp này sư cô này không bao giờ tu pháp này, tôi chắc chắn như vậy đó, nói một cái là không bao giờ tu cái pháp này. Anyway, thôi cô tự nghe cái băng sẽ nói, sẽ hiểu cái pháp gì đó. So I told her that I thought of her when we talk about that Dharma. That's why she has to listen to the tape and to see which Dharma I'm referring to. Anyway, she gave up on someone. Okay. Sometimes it's okay to give up on people. Let me put it this way. Sometimes it's okay to manifest the appearance of giving up on people, but you don't have to give up on them. Would you buy that? All that too, but you have to stop putting emotional energy into it, because it's just disappearing and there's no result. Okay. That's a valid point. Ông này ông nói có nhiều khi ông phải bỏ cuộc, ông không thể giúp một người khác, ông giúp không được. Okay. What do you think? Randy, would you give up on someone? You really shouldn't. I mean, it doesn't mean that when you say you give up, it doesn't mean you don't really give up. You're still thinking of ways, and sometimes you have to wait until the time is better. You know, Like what? How long can you wait? Well, like I just came to see John. He's in the hospital. He called me last night. I'm in the hospital in Kaiser at Baldwin Park. What's the matter with him? Can't breathe, so they in the hospital for a couple of days. And so they're running all these tests. One doctor said, "Oh, you have a heart attack." The other one said, "No, I think you just have bad asthma." So keeping him in there. But I always tell him to recite Guanyin's name. No. So I had to bring him a whole bunch of stuff. So now it's a good time because he's laying there in the hospital. He can't go anywhere for 72 hours. So it's a good time for him to help us. Right. With that 72 hours, that's very opportune. Well, how long can you wait, though? That's my question. How long can you wait? Well, if you're Bodhisattva and you want to be Buddha, then you say whatever it takes. Whatever it takes? Whatever it takes. If you want to be Are you willing to sell your house to help him? You talking about me Yes. as a person? Yes. I wait about maybe a nanosecond. Okay, that's enough. Đợi bao lâu? Muốn giúp người ta mà đợi bao lâu? Mình không bỏ cuộc. Không bỏ cuộc, nó phải đợi. Tôi hỏi ngược lại, đợi bao lâu? How long can you wait? You have to be careful here, folks. Phải cẩn thận cái chuyện này. You cannot commit to do more than you can. Let's face it. Mình phải thực tế, mà đâu nói tầm bậy, ai mà tin. If you make claims that they cannot be supported, then you're telling lies. You lose Mahayana, you lose credibility because of you. Ta đừng có nói tầm bậy người ta coi thường mình. Ta nói cái pháp tầm bậy. Yes. Did he? He did. He gave up on this one guy in Which guy? Taiwan. Somebody he wrote about it. He said he had a bad disciple, guy that claimed he was going to raise the money for monasteries and everything. And one day he said, "Okay, from now on, I have no responsibility for this guy." And pretty soon later, the guy died of cancer. He went to other monks
once, and they said, "Well, we'll take care of you." You know, they died of cancer too. Yeah, that's the monk in Hong Kong where he came to Master Shen Hua because he had cancer and he was dying, and Master Shen Hua says, does it ring a bell? He says, you can. He need to create merit and virtues. So you help these mainland people, monks and nuns, move from mainland to Hong Kong, bring them some cloth and $25 and something like that to help them get started and so on. And the guy agreed and partially. So he lived for a little bit and then he changed his mind. Said, "Now I'm healed. I don't need to do the rest of it anymore." Okay. And so Master Shen Hua sat there patiently, like Randy, waited and waited for this guy to fulfill his promise for a few more years, and then he gave up on him. Right. That's what you mean, right? Yes. That's different. That's different. Yes, that's different. Okay, you say so. That wasn't different. Maybe it isn't, but it's different, slightly different in that case. Okay. He actually did not give up. I can tell you that. I can tell you, I cannot read my master's mind. I can tell you, knowing him, knowing his Dharma, he never gave up on this guy. Why is that? He's just waiting for that time, because now the guy has to really look at what he did. So now he's really gonna wake up. Cái chuyện một cái người kia bên Hồng Kông đó là bị bệnh ung thư, xong tới gặp ngài Tiến Hóa vô phương cứu chữa, gặp ai mấy thầy mấy cô khác, mấy người thầy thuốc khác chữa không được, tới cuối cùng tới gần ngài Tiến Hóa nói thì bây giờ lập công đức đi. Có mấy cái vị hòa thượng, mấy thầy tu muốn từ Đại Lục mà qua Hồng Kông đó, người ta không có, người ta cần sự giúp đỡ, thành ông bỏ tiền ra, ông cho một người một cái mảnh áo, cho 25 đồng, để cho thêm một của cải nữa để cho người ta bắt đầu ta tu hành ở Hồng Kông. Ông đồng ý như vậy thì cái bệnh ung thư nó hết ngay lập tức, nó ngừng. Rồi ông ngừng một cái ông kia ông trở mặt, ông nói là trở mặt là tại vì có mấy ông thầy khác á, là nói là tại vì ông hết bệnh tại nhờ tôi, không cần nghe ông Tiến Hóa nữa. What you remember that the reason the guy changed his mind on Master Shen Hua is maybe because of greed, maybe because the other Dharma master said, "Hey, the reason you got well because of me, not because of him," right? So he bought into that, and being cheap, he says, "Okay, that's good enough." So he listened to the other monks. Thì nghe tin mấy người kia thì vừa nghe tin vừa có lý, vừa bớt tốn tiền nữa. Thành ông Tiến Hóa ông đợi vài năm nữa, ông này vẫn tiếp tục không chịu làm, thì ông Tiến Hóa mới tuyên bố tôi bỏ cái người này. Thì người này sau cùng bị chết, bị ung thư nó tái phát là bị chết. Ok. Thành cái câu hỏi, cái chuyện ông nói là ngài Tiến Hóa này cũng bỏ cuộc nữa, thì tôi nói trường hợp đó không phải là ông Tiến Hóa bỏ cuộc. Tôi xin nói cho rõ ràng, tôi nói cái đó là không phải tại tôi biết cái tâm ông Tiến Hóa. Ok. Nhưng điều tôi nói đó tại vì tôi biết á, về theo cái pháp ông Tiến Hóa với người ông Tiến Hóa thì ông không bao giờ bỏ cuộc hết đó. Bằng cớ chỗ nào? I'm asking all of you, Master Shen Hua's disciples, you read the same books as I did. What makes you think he would never give up on this guy? Cái gì quý vị đọc những sách ngài Tiến Hóa đó cho quý vị thấy đó, ông Tiến Hóa không bao giờ bỏ cuộc với cái người này. Yes? I think you gave up on him. You gave up on him. I'm going there. Be patient. We get there. Okay. The Dharma he made is he made 18 vows. Ông lập 18 cái nguyện. And one of the vows he says, if you hear my name, you see my face, I vow to save you. Is that right? Does it sound right? Yeah. All of you? Sounds right? Một trong 18 nguyện của Ngài nói là nếu quý vị
nghe tới hồng danh, nghe tới cái tên của tôi, hoặc là thấy cái mặt của tôi nguyện rằng tôi sẽ cứu quý vị. So he never gave up this guy. Agree with that? You all agree on that, right? So what it really boils down to here is that he has to wait until conditions ripen before he